Mình đang trên đường đi lấy một món đồ chơi đã bị lãng quên. Đó là một chiếc thuyền rất lớn, ước tính chiều dài của chiếc thuyền này hơn 1 mét. Toàn thân của chiếc thuyền này được bao phủ bởi đất và cỏ. Có lẽ nó đã bị vứt bỏ khá là lâu và ở trong một môi trường không tốt. Bên trong chiếc thuyền mọi người có thể thấy cỏ và đất rất là nhiều, nhưng mà may mắn là phần thân không bị hư hại, cũng như là gỗ không có dấu hiệu bị mục nát. Mục tiêu của mình là sẽ phục hồi chiếc thuyền này để nó tiếp tục lướt trên những con sóng. Và việc đầu tiên mình cần làm là vệ sinh sạch sẽ, sau đó tiến hành sơn lại toàn bộ phần thân, lắp ráp động cơ, bộ tản nhiệt và thêm đó là một bộ điều khiển. Đầu tiên là mình sẽ cạo những lớp đất to ở bên ngoài trước, sau đó mình sẽ sử dụng máy hút bụi để hút những phần còn lại bên trong của phần khung thuyền. Và bên trong thân thuyền mình thấy phần khung thì được làm bằng giấy. Cái loại này khi mà gặp nước nó sẽ bở ra, cho nên mình sẽ làm một cái nắp để đậy cái phần này lại. Sau đó mình sẽ sử dụng vòi nước áp lực cao để mình rửa phần thân ở phía bên ngoài. Và khi mà rửa xong thì mình sẽ tiến hành gỡ toàn bộ nội thất của nó ra, chà nhám và chuẩn bị tiến hành cho bước tiếp theo. Phần này thì mình sẽ tiến hành cắt bỏ cái phần gối đỡ của trục lắp cũ nha. Họ sử dụng mica 10 ly. Cái phần này thì bắt buộc là phải khoan và cưa để cắt bỏ, vì sử dụng keo AB rất xịn, rất cứng nha. Nên mình sẽ cắt bỏ phần này, sau đó mình sẽ làm lại cho nó một bộ khác. Mình sẽ sử dụng động cơ 775 không kèm tản nhiệt, nhưng nó sẽ có một cái bộ bánh răng với tỷ số truyền 1:3 giúp động cơ khỏe hơn, giảm tải và cũng sẽ không quá nóng khi mà làm việc. Phần chân vịt mình sử dụng chân vịt 3 lá và có kích thước là 55 mm. Sau khi lắp ráp cái khối động cơ này vào phần thân thuyền thì mình thấy phần trục láp dài nhưng mà góc nghiêng không đủ, nên là khi mình lắp ráp vô thì cái phần chân vịt nó bị đụng vào phần thân thuyền. Do đó mình đã thiết kế lại một bộ động cơ khác cho góc nghiêng của trục láp lớn hơn, để khi mà chúng ta lắp vào thuyền thì chân vịt nó sẽ không chạm vào đáy thuyền. Trong lúc thiết kế thì mình lại suy nghĩ ra một ý tưởng là mình sẽ sử dụng 2 động cơ 775 để cho nó có tốc độ cũng như là lực kéo khỏe hơn. Đồng thời mình cho phần bánh răng của trục chính to hơn để làm gì? Giảm tải cho động cơ. Lúc đó động cơ nó sẽ ít nóng, ít hao mòn, tiết kiệm năng lượng, và thêm một điều nữa đó là nó sẽ ổn định và chơi được lâu dài. Còn bộ cũ thì mình sẽ dành tặng cho những bạn nào đang cần nó. Thì bộ cũ nó gồm có là một phần thân để chứa trục láp, một bánh răng lớn và một bánh răng của động cơ, kèm theo đó là thêm một cái chân vịt nữa. Các bạn nào cần thì có thể bình luận ở dưới phần video này nha. Mình gọi đây là All-in-One, có nghĩa là tất cả mọi thứ trong một. Mình đã tích hợp mọi thứ vào trong này. Ở đây sẽ có một viên pin 3S với dung lượng là 2200 mAh được đặt gọn gàng trên phần thân của động cơ, và bạn có thể thay thế một viên pin 4S với cùng dung lượng. Ở phần này mình đặt một con SC. Các bạn có thể thấy là cái con SC này nó không phù hợp và nó bị dư ra khá là nhiều, do đây không phải là con SC của cái bộ này, mà cái con SC của bộ này là đây. Bằng một cách thần kỳ nào đó mình cũng không rõ, khi mình cắt nguồn vào cho nó thì nó lại bị cháy. Trước đó thì nó hoạt động rất bình thường, và các bạn có thể thấy cái phần cháy nó ở đây, nên là mình đã sử dụng một con EC khác để thay thế. Ở phần cuối mình sẽ để một con servo ở đây. Với bộ này mình sử dụng 2 động cơ 775 và thông qua một bộ bánh răng truyền động. Việc này sẽ giúp giảm tải cho động cơ, có nghĩa là khi các bạn hoạt động động cơ này thì động cơ sẽ không hề nóng và các bạn sẽ không cần phải thêm tản nhiệt nước. Đương nhiên rồi, có cái này sẽ mất cái kia, và mình chấp nhận đánh đổi tốc độ để lấy sức mạnh để bảo vệ mọi thứ đồ điện nó chơi bền nhất. Tiếp theo thì mình sẽ lắp cái bộ động cơ All-in-One này lên cho chiếc thuyền của mình nha. Rất đơn giản thôi, mọi thứ nó đã tích hợp vào trong rồi, chỉ cần cố định cái khối động cơ này vào chiếc thuyền là chúng ta có thể sử dụng được rồi.